không than, sướng không khoe, mắt không tiếc, nguy không loạn. Kẻ khổ cũng có giới hạn, đồng tình cũng có thời hạn. Đừng khiến bản thân trở nên đáng thương trong lòng người khác, cũng đừng tự hại mình trở thành hạt cát trong mắt người ta. Một, khổ không than là một loại tu luyện tâm tính. Trên mạng có câu nói rất nổi tiếng: đừng bao giờ kẻ khổ với bất kỳ ai, vì 80% số người nghe đều không quan tâm, 20% còn lại chỉ lấy làm trò cười. Nghe qua câu nói này có vẻ rất tuyệt tình, nhưng nó lại cho chúng ta biết một sự thật: kẻ khổ cũng có giới hạn, đồng tình cũng có thời hạn. Khi đối mặt với đau khổ, có rất ít người thật lòng muốn đi tìm hiểu hết nỗi khổ của bạn. Do đó, khổ mà không than mới là lựa chọn tốt nhất cho chúng ta. Người trưởng thành nên có một trái tim thật kiên cường và mạnh mẽ, đủ sâu sắc để cất giữ một vài chuyện riêng hay bí mật nào đó. Nếu chúng ta sống nông cạn như một cái gì, nghĩ cái gì cũng bày ra trên mặt, có chút buồn khổ cũng không kiềm chế được mà nói cho cả thiên hạ biết, vậy chắc chắn chỉ khiến nỗi khổ nâng lên gấp trăm ngàn lần. Cuộc sống cứ 10 chuyện đã có đến 8-9 chuyện không được như ý. Đối với người trí tuệ, họ xem nhẹ nỗi khổ mà cố gắng nắm bắt 1-2 phần như ý chi. Ngược lại, những người cố chấp chỉ biết sống chết trong sự bất hạnh của họ. Không than khổ không phải vì muốn chúng ta tự kìm nén cảm xúc bản thân, mà vì muốn chúng ta sớm ngày xem thấu hồng trần. Đó là đại biểu của một loại trí tuệ gọi là không đấu tranh vô ích, cũng là một loại dũng cảm mang tính dám đối đầu với đau khổ. Khổ không than không phải vì yếu đuối, chuyện gì cũng cắn răng nhẫn thiệt thòi vào mình, mà là ít than vãn, học cách buông bỏ những đau khổ không cần thiết. Rồi đến một ngày nào đó, bạn nhất định sẽ phải cảm ơn sự kiên trì đến cùng của chính mình đã khiến bản thân không bị cái khổ đánh bại, mà có thể thờ ơ đối mặt với nó. Khổ không than chính là cách để chúng ta có thể im lặng lột xác, đợi thời cơ đến, bản thân sẽ trở thành một phiên bản tuyệt vời nhất. 2. Sướng không khoe là một loại trí tuệ trầm mặc. Hoa nở một nửa khiến người ta tò mò, rượu say một chút để bảo trì sáng suốt. Làm người nên biết sống khiêm tốn, điệu thấp chính mình, giấu bớt ánh hào quang. Đừng để bản thân sống quá chói mắt. Đây cũng là một dạng trí tuệ. Sướng không khoe không phải ý nói rằng vui mừng không được chia sẻ, mà muốn khuyên rằng chúng ta đừng để cái vui của mình ảnh hưởng đến niềm vui của người khác. So với những người tự mãn, thích ăn miếng trả miếng, những người sống điệu thấp thế này có thể dễ dàng kiềm chế tính cách của bản thân, khiến họ không nói lời khó nghe, gây tổn thương cho người khác. Bất kể họ đang đối mặt với những tin đồn xấu xa hay lời nói ác ý thế nào đi nữa, họ vẫn có thể bình tâm, cư xử có chừng mực. Cuộc sống trước giờ đều là một cuộc thi trí tuệ đầy cam go. Muốn thành công vượt qua mọi chuyện, trước hết là nên quản tốt cái miệng của chính mình. 3. Mắt không tiếc là một loại xem nhẹ sáng suốt. Vườn hoa dù bừa bộn cũng có người ghé, mảnh đất dù cỏ xanh ngăn nắp cũng chẳng ai tìm. Mặc dù vật phía trước có hơi hỗn loạn, nhưng vì cảnh sắc xinh đẹp của nó, người ta liền dễ dàng bị mê hoặc. Ngược lại, cỏ dại chỉ là vật tầm thường, không giá trị, làm thế nào cũng không thể khiến người khác ghé mắt nhìn sang. Những chuyện trên thế giới này có lẽ cũng tương tự như vậy. Chúng ta thường bởi vì đi quá nhanh, quá xa mà dễ dàng lạc vào thế giới đầy phức tạp, tự mình đắm chìm trong đó, rồi quên đi nơi chúng ta xuất phát, lý do tại sao bắt đầu. Trang Tự có câu nói thế này:
Phòng trống thì sáng, các tường dừng lại. Một căn phòng để trống mới để lộ sự rộng rãi, khoáng đạt và sáng sủa của nó. Nếu căn phòng chất đầy đồ đạc, sẽ không còn chỗ để ánh sáng lọt vào nữa. Tâm trí con người cũng vậy. Nếu chúng ta vứt bỏ hết những tạp niệm, rác rưởi trong tâm trí, quét sạch bụi mù, thì trái tim sẽ tràn ngập ánh sáng. Kết quả đương nhiên là thanh thản và tỉnh táo hơn trước. Nhân sinh trên đời này, ai sớm hiểu buông bỏ phồn hoa, không níu kéo những bận rộn vô nghĩa, im lặng lắng nghe âm thanh từ sâu thẳm trong tâm hồn, người đó sẽ sớm đạt được hạnh phúc chân chính trên đời. Trong một đời hạn hẹp này, người ta không thể lúc nào cũng để danh và lợi, tiền bạc và địa vị chiếm hết chỗ trong tâm trí mình. Ai vì nó mà bỏ gia đình, hạnh phúc, sức khỏe, quả là một sự thiếu sót và đáng tiếc lớn. Khi tâm mệt mỏi, hãy cho nó một khoảng thời gian để nghỉ ngơi, bình tĩnh và sáng suốt trở lại. Có như thế mới không tự đánh mất chính mình, qua đó dễ dàng chấp nhận từ bỏ những thứ dư thừa không đáng bận tâm. 4. Nguy không loạn là một loại thân tâm kiên cường. Gặp nguy không loạn là phản ứng cần có đầu tiên của người muốn làm nên chuyện lớn. Dù chuyện có khẩn cấp hay đột ngột đến đâu, bạn càng ít hoảng loạn càng dễ khống chế tình hình. Sợ hãi là điều không cần thiết, bởi dù sợ cũng không thể tránh khỏi. Thế nên thay vì hèn nhát trốn tránh hoặc hoảng sợ, cách tốt nhất vẫn là bình tĩnh, tập trung suy nghĩ biện pháp giải quyết vấn đề. Muốn thành công và có cuộc sống hạnh phúc mỹ mãn sau này, cách tốt nhất là nên cố gắng đạt được 4 cảnh giới này ngay từ bây giờ. Hãy trân trọng người dẫn dắt bạn. May mắn lớn nhất của cuộc đời không phải nhặt được tiền, cũng không phải trúng số, mà là có người có thể dẫn bạn đi đến một nền tảng cao mới. Thật ra, hạn chế sự phát triển của bạn không phải là trí thông minh hay học lực, mà là nhóm quan hệ trong cuộc sống, nhóm quan hệ trong công việc. Thay đổi và tạo những mối quan hệ tốt đẹp sẽ xây dựng một nền tảng cuộc sống đẹp và vững vàng hơn. Hãy tự tìm cho mình một quý nhân. Quý nhân chính là những người gặp gỡ mang tính tích cực. Đối với người trung thực, bạn luôn nhận được sự uy tín. Đối với người hòa nhã, bạn học được cách kiềm chế bản thân. Đối với người có khiếu hài hước, bạn biết phải làm mới cuộc sống bằng điều gì. Đối với người tinh tuệ, bạn sẽ biết nên thu thập kiến thức từ đâu. Đối với người chu toàn, bạn sẽ tự học được cách ngăn nắp. Đối với người dám nghĩ dám làm, bạn sẽ có động lực vượt qua mọi sợ hãi. Đối với người thành công, ánh sáng của họ sẽ soi rõ con đường có thể bạn lâu nay chưa nhìn rõ. Bạn trở thành người như thế nào không phải do xã hội, không phải do giáo dục, không phải do hoàn cảnh, càng không phải do không may mắn, là do cách bạn cố gắng và chọn lựa mà thôi. Chúng ta đủ lớn để không đổ lỗi cho bất cứ thứ gì. Tâm không hẹp thì đời sẽ đẹp. Sở dĩ người ta đau khổ là do đeo đuổi những thứ sai lầm. Đừng nên có thái độ bất mãn người khác. Bạn hãy quay về kiểm điểm chính mình mới đúng. Bất mãn người khác là chuốc khổ cho chính mình. Hủy diệt người chỉ cần một câu, xây dựng người lại mất ngàn lời. Những thứ không đạt được, chúng ta sẽ luôn cho rằng nó đẹp đẽ. Chính vì bạn hiểu nó quá ít, bạn không có thời gian ở chung với nó. Nhưng rồi, một ngày nào đó, khi bạn hiểu sâu sắc, bạn sẽ phát hiện nó vốn không đẹp như trong trí tưởng tượng của mình. Muốn không hối hận về sau thì đừng khư khư về cách nghĩ của mình. Đừng lãng phí mạng sống của mình tại những nơi mà nhất định bạn sẽ ân hận. Thời gian sẽ trôi qua. Hãy để dòng thời gian cuốn trôi phiền não của bạn đi. Người không biết thương bản thân thì không thể thương người khác. Người nào trong tâm chứa đầy cách nghĩ và cách nhìn của mình
thì sẽ không bao giờ nghe được tiếng lòng người khác. Khi sống thành thật với chính mình, không ai trên đời sẽ lừa dối bạn được. Hạnh phúc không kéo dài mãi mãi, nhưng đau khổ cũng vậy. Tâm rộng mở thì cuộc đời sẽ đẹp thôi. Trong chúng ta cũng đều phải trải qua thời khắc gian nan hay mất phương hướng, nhưng chỉ cần tiết chế tham sân si của bản thân, trở lại với bản ngã và lấy lại tâm thế, thì có thể tìm thấy hạnh phúc trong từng phút giây và hơi thở cuộc sống. Đừng để cái miệng đi chơi quá xa. Cái thân làm tội cái đời, cái miệng nói lắm thành lời hại thân. Bao nhiêu cái họa đường trần đều do cái miệng mới cần phải tu. Kẻ mà hay mắng người ngu, chứng tỏ kẻ ấy vốn ngu hơn người. Kẻ hay nhếch mép che cười, thử nhìn lại mình xem đời ra sao. Dù là miệng sắc như dao, cũng đừng vội vàng lao vào tìm nhau. Mỗi ngày bớt nói một câu, tự dưng rồi cũng bớt đau lòng người. Khi bạn im lặng, những người yêu thương bạn sẽ bảo bạn biết lắng nghe. Những kẻ ghét bạn sẽ bảo bạn khinh người. Khi bạn nói, những người yêu thương bạn sẽ bảo bạn biết chia sẻ. Những kẻ ghét bạn sẽ bảo bạn nói nhiều. Khi bạn nói về những điều to lớn, những người yêu thương bạn sẽ bảo bạn đang truyền cho họ cảm ứng. Khi bạn nói về những điều to lớn, những người yêu thương bạn sẽ bảo bạn đang truyền cho họ cảm hứng. Những kẻ ghét bạn sẽ bảo bạn đang nộ. Khi bạn nói về những điều rất đời thường, những người yêu thương bạn sẽ bảo bạn giản dị. Những kẻ ghét bạn sẽ bảo bạn tầm thường. Khi bạn hy sinh, những người yêu thương bạn sẽ nói cảm ơn. Những kẻ ghét bạn sẽ nói đạo đức giả. Khi bạn sống thật, những người yêu thương bạn sẽ tha thứ và yêu thương bạn nhiều hơn. Những kẻ ghét bạn sẽ lại càng căm ghét bạn hơn. Hãy đơn giản sống theo cách của chính mình. Đừng cố uống mình theo những con mắt trần gian. Điều đó sẽ làm cho bạn không còn là bạn nữa. Quý trọng người trước mặt. Hãy quý trọng người chủ động gọi điện, nhắn tin cho bạn, bởi vì không ai lại ăn no rảnh rỗi đến mức dông dài cùng người mình không quan tâm. Hãy quý trọng người luôn bên bạn khi bạn mệt mỏi, đau khổ. Hãy quý trọng người đặc biệt hiểu cho bạn, vì người này khẳng định rất hy vọng bạn nhớ đến họ nhiều hơn một chút. Hãy quý trọng người thường xuyên cùng bạn đùa giỡn. Bạn trong lòng họ chắc chắn có một vị trí nhất định. Hãy quý trọng người mỗi ngày đều nhớ đến bạn. Nếu như quan hệ của người ấy với bạn không tốt, thì cũng chẳng cần mỗi ngày đều nhớ bạn. Nhất định phải tin điều này. Hãy quý trọng lúc tâm tình bạn không tốt. Người này luôn phát hiện đầu tiên, nhưng lúc tâm tình bạn tốt lại là người cuối cùng biết. Hãy quý trọng người luôn hết lòng giúp đỡ bạn, chỉ cần là có thể cái gì cũng không tiếc. Hãy quý trọng người luôn bên vực kẻ yếu là bạn, bởi không phải ai cũng tình nguyện bảo vệ bạn đâu. Hãy quý trọng những kẻ ngốc bên cạnh bạn, bởi khẳng định đó mới là người bên bạn đến phút cuối. Khi mà những kẻ có tâm địa xấu xa đã sớm vứt bỏ bạn, và xin hãy quý trọng những người nổi giận với bạn. Quý trọng cả những người hay cầu nhau với bạn, bởi vì trên thế giới này, ngoại trừ cha mẹ, không ai có thể đối tốt với bạn hơn đâu. Cũng sẽ chẳng có ai thích quản bạn nhiều đến thế nữa. Đừng để bạn trong lòng họ trở thành có cũng được, không có cũng không sao, chỉ thế thôi.